chuyến đi tu học thuyết giảng tại 3 trung tâm của miền Đông Hoa Kỳ, cùng đi với ni sư đó là sư cô thích Thanh Diệu Giác ở phía bên kia. Xin sơ qua một chút xíu về cái quá trình tu học của ni sư. Ni sư thích Thanh Diệu Giác xuất gia năm 1998 với Hòa thượng Thích Tịnh Từ tại tu viện Kim Sơn, Bắc Cali. Như vậy là ni sư đã xuất gia được trên 24 năm. Và ni sư thọ giới năm 2003 tại tu viện thọ đại giới, tất nhiên là học viện cao giới đó, năm 2003 tại tu viện Kim Sơn. Và ni sư là cái người rất là thành công ở ngoài thế học cũng như là trong sự học pháp. Và hiện tại ni sư là tu trì tu viện Quán Âm Nam Hải ở Florida, và ni sư là giáo thọ của Phật tử đoàn sinh dân, Phật tử đoàn sinh viên là Thành Tiếp, dân Phật tử chúng ta là mình Thiền Hoa. Và ni sư cũng là vị giáo sư thuyết giảng ở trường Post State College, và ni sư đã được mời để dạy thiền cho sinh viên cũng như là Phật pháp. The Venerable Thích Thanh Diệu Giác, she now the board of the temple for Quán Âm Nam Hải monastery in Florida. She now is a Dhamma teacher for young students, and he is sometimes he invited as a visiting lecturer in the college group post state. So we welcome her to give a Dhamma talk in the Giác Lâm temple Philadelphia today. Xin quý vị được cho một tràng pháo tay. Xin cảm ơn thầy chủ trì đã giới thiệu cho con. I'd just like to thank you, the Abbot, having given an introduction of myself. Xin mời đại chúng, trước khi mình bắt đầu chia sẻ ôn lại lời Phật dạy, xin đại chúng lắng nghe ba tiếng chuông trong sự bình an và thảnh thơi. So before we listen to Dhamma talk, we separate and relax, enjoying in your present moment. Kính thưa quý thầy, kính thưa đại chúng, dear venerables, master, dear friends. Thưa đại chúng, sáng hôm nay là ngày 21 tháng 11 năm 2021. Chúng ta đang có mặt tại Chùa Giác Lâm. Dear friends, today is Sunday, November 21st, 2021. We are at Giác Lâm Temple. Xin gửi lời thăm tới các bác, các anh chị và các em
cầu nguyện cho các bác và các anh chị các em được khỏe, gia đạo bình an. So dear friends, I hope you are well and happy. May you and your family be joy, peace, and happy. Chúng con xin cảm ơn quý thầy, quý Phật tử đã cho Thanh Diệu Giác có cái buổi chia sẻ và cùng tu tập với đại chúng sáng hôm nay. I'd like to express my gratitude to the Venerable Masters and all the friends here and give me the opportunity to participate in the practice today, this morning especially. Ở trong đây có đại chúng, có ai muốn phước báo và may mắn điềm lành đến mình không? Is there anyone in here who would like to receive fortune, prosperity in life? Chắc ai cũng muốn chồng nó cũng có Thanh Diệu Giác. Không những muốn mà muốn nhiều lắm. That's including me. I think everyone wants to receive fortunes and prosperity in life. And I think not just a little, a lot. Trong kinh Phước Đức, Đức Phật có dạy những cái câu dạy là thực tập như thế nào để có cái sự phước đức. Phước đức là cái sự điềm lành, may mắn để cho mình. Thì thời gian không có nhiều, cho nên Thanh Diệu chỉ chọn một câu kệ để chia sẻ với thầy trong sáng hôm nay, để chúng có thể thực tập và thấy cái phước lành và cái phước báo sẽ đến với mình. Và điều đó có thật và điều đó mình có thể làm được nếu mình thực tập. So this morning I'd like to share a verse in the sutra called Discourse on happiness. Because of the time, I will only share with you one verse. I think if every one of you, or every one of us, practice, can receive fortune and prosperity. So it's possible to receive fortune and prosperity and how we live in our life. Kinh Phước Đức mà được dịch ra từ tiếng Phạn, tiếng Pali là Mahāmangala Sūtra. Maha là lớn, Mangala là điềm lành. So Discourse on happiness in Pali is described as Mahāmangala Sūtra. Maha means great, and Mangala means prosperity or auspicious. Điềm lành là auspicious. Đây là cái câu kệ xin đại chúng con nghĩ lắng nghe. And here is the verse that you can practice. So please allow me to read it. Được cung phụng, xin lỗi. Tránh không làm điều ác, không say sưa nghiện ngập, tinh cần làm việc lành là phước đức lớn nhất. To avoid unwholesome actions, not caught by alcoholism or drugs, and to be diligent in doing good things. This is the greatest happiness. Tránh không làm điều ác, không say sưa nghiện ngập, tinh cần làm việc lành là phước đức lớn nhất. Chắc ở trong đây ai cũng đã làm những điều đó, chỉ nên có sáng để có mặt không? Cái điều đó, quý vị có thấy là có phước lành không? Hay như vậy Đức Phật nói là nó sai. To avoid unwholesome action, not caught by alcoholism or drug, and to be diligent in doing good things. This is the greatest happiness. I trust
that every one of you who are here today have done that in your daily life. Do you see that you have received fortune and prosperity in life, in your life? Definitely, and that's why you're here today. Otherwise, you would be in the bar, in the market. Nếu không thì quý vị đã trong cái quán gì, quán cà phê, uống bia rượu hay là đi rong chơi không? Thì hai câu đầu, tránh không làm điều ác, không say sưa nghiện ngập. Thì bây giờ mình làm thế nào để mà không say sưa nghiện ngập, không làm việc ác? Thế nào là không làm việc ác? Bởi vì cái chữ việc ác đối với mình, nếu là một Phật tử thì biết rõ là, nhưng đối với người Phật tử khác là người không phải là Phật tử, chưa phải quy y, thì cái định nghĩa không làm việc ác đôi lúc họ có cái quan điểm khác, phải không? To avoid unwholesome action not caused by alcoholism or drug. Now these two lines can be very hard, or can be have a different perspective in individual background. Because what is unwholesome action? What is evil action? What is wrong action? Like if you're a Buddhist, you have 5 guidelines and you know what are evil action, what are unwholesome action, very clear, right? But let's say you are not a Buddhist and you're not raised from the Buddhist perspective or faith and belief in doing good things. You might not know what is evil and what is not, because in wrong, as a Buddhist, when you drink alcohol, you smoke. That's wrong. That's unwholesome action. But others might not agree with that. What's wrong with alcohol? What's wrong with using drugs? Because if everyone knows using drugs and drinking alcohol is an unwholesome action, there will be no bar and no drug seller. Đúng không thưa quý vị? Is that right? Nếu mà ở nước Mỹ hay bất cứ ở nước nào hay thế giới trên thế giới này, nếu mà ai cũng biết là dùng áp dụng dùng bia, dùng rượu là một công việc không có nên làm, là việc xấu. Mà nếu ai cũng định nghĩa như vậy thì nó có cái quán đó. Nhưng mà tại sao vẫn có những cái quán bia rượu và những người bán thức Việt? Bởi vì người ta không quan niệm đó là sai. Bởi vì họ không có một cái truyền thống đạo đức rõ ràng, cái giới cái đạo Phật dạy 5 giới, thì họ thấy điều đó. So already in yourself you see that you are very fortunate to be able to identify, to define what is wrong and what is right, what is wholesome and unwholesome. Điều đó là mình đã thấy được có phước báo rồi thưa quý vị. Mình nhận diện ra cái gì sai, cái gì là không tốt, và cái gì việc nào nên làm, việc nào việc lành mình phải làm. Đó là cái phước rồi thưa quý vị, đúng không? Thì sư đại chúng hôm nay thì Thanh Diệu Giác mới lần đầu tiên đến chùa Giác Lâm, thì Thanh Diệu Giác xin dùng cơ hội này để ôn lại những lời Phật dạy, ôn lại, trong đó mình cũng có được nhắc nhở tiếp tục làm những việc này. So this is my first time here, and I like to be more practical and more specific in my sharing. Let us review the 5 precepts so that we motivate one another in our practice. Tránh không làm điều ác, không say sưa nghiện ngập. Trong 5 giới, quý vị ở đây, Thành Giác nghĩ chắc các vị đã quy y rồi và đã từng nghe 5 giới. Nếu mà chưa quy y cũng đã từng nghe 5 giới. Và ít nhiều gì Thành Giác cũng nghĩ là các vị đã thực tập
mà đôi lúc mình không nghĩ đó là cái hình thức của năm giới của quý vị đang thực tập. Thì bây giờ mình sẽ dùng cái hình thức này để ôn lại năm giới đó, để cái phước lành và cái phước báo đến quý vị mỗi ngày, mỗi giây phút. So if you are a Buddhist or have not taken vow or taken refuge in the three jewels, I think you have heard about the 5 precepts, the 5 guidelines. So let us take this moment to review so that we remember to practice, to put practice in our daily life, so that fortunes, prosperity coming into our life every day and every moment. 5 giới mà trong cái Đức Phật nói đó thưa quý vị, nếu quý vị giữ từng giới một đó, là quý vị có 5 vị hộ pháp gia hộ. Như vậy giới của các vị cư sĩ thì có 5 giới căn bản, và 5 và nhân trên 5 thì thưa bao nhiêu thưa quý vị? 25, cũng nhiều lắm ha. Nhưng mà có thể 5 nhân 5 25 thì phải có thể 25 hộ pháp để quý vị giữ 5 giới này cho nghiêm túc, cho đàng hoàng sự sống nghiệp. So in the sutra, the Buddha said that for each precept, if one practiced fully, there will be 5 Dhamma protector. So 5 times 5 is how many? 25 Dhamma protector. That's a lot. A Dhamma protector means someone is protecting you. That could be Avalokiteshvara Bodhisattva. That could be a great being. That could be a great friend, a kind friend, a good people protecting you. That's Dhamma protector. So don't search out for Dhamma protector is a figure of miracle, big, beautiful, a serenity sign. But look out for those who act kind and protect you. That's a Dhamma protector. Thưa đại chúng, khi mình nhìn tới kiến hộ pháp, quý vị nghĩ là hộ pháp không những chỉ là Quan Âm Bồ Tát, chư Phật, các vị đại nhân, nhưng hộ pháp cũng nghĩa là người quý nhân, người giúp mình trong hàng ngày. Khi mình gặp nạn thì có những vị xuất hiện để giúp mình, đó là hộ pháp. Cho nên khi quý vị nhìn kiến hộ pháp, đừng nhìn kiến nơi chỉ Đức Bồ Tát Quan Âm, các đại nhân, nhưng quý vị thấy những khi mình gặp nạn khổ mà có vị đó xuất hiện, mình cần cái gì họ sự đó là phù hộ pháp. Người cư sĩ thì có 5 giới, người tu sĩ sức tỳ kheo 250 giới, mà vị nhân trong năm thì bao nhiêu? Một số lớn quá ha, trăm ngàn mấy. Còn bên nữa còn hạnh phúc hơn nữa là 348 giới mà nhân trong năm nữa. Như vậy Đức Phật thương nhiều nữ quá ha. So for the Buddhists, lay Buddhists, there are 5 precepts, and you have 25 Dhamma protectors protecting you if you follow the 5 guidelines and you live by the 5 guidelines. But for bhikkhus and bhikkhuni, or bhikshuni, or bhikshuni, they have 250 precepts times 5. That could be over 1,000. Who's good math can do the calculation for me. But for bhikshuni, we have 348 precepts times 5. Who's a good mathematician here? That's a lot, which means the Buddha loved more
female mother than male mother. I'm sorry, brothers, but I feel that we have more love for the female. Cho nên quý vị nhớ nha, Đức Phật thương người nữ lắm đó. Và dĩ nhiên Đức Phật thương người nữ thì người nữ phải thương người nữ nha. Thì người nữ không những thương người nữ rồi thì phải là người nam cũng phải thương người nữ nha. Phải bảo hộ các người nữ thì đúng với con Phật. So we see that the Buddha loved female. I give a lot of favor and a lot of great love for female than male. So female needs to protect one another. That's for sure. That should be. But male also protect females too. Không phải là Đức Phật kỳ thị và thương nữ hơn, mà bởi vì nữ có những cái yếu kém hơn, có những cái khó khăn hơn về sức khỏe, cho nên là phải càng thương hơn. Còn quý thầy thì khỏe mạnh rồi, may mắn sinh ra khỏe và có những cái tự lập nhiều hơn, cho nên Đức Phật nghĩ là quý thầy, quý tăng thì dễ chăm sóc mình hơn. I think the Buddha is not being biased, not prejudiced toward the monk, but rather he thinks the monks, they're born with good health, very strong, very independent, whereas female monks are weak, fragile, and not strong, like monk in general. Okay, I don't want to be offensive about it. In general, sometimes female can be very strong, strong or weak or fragile or firm. Those are just description. It doesn't say anything, but just to describe, to see the side of female and male. And so for female, therefore he thinks that we need more protection. Mà thưa đại chúng, có khi mình mang thân nữ mà mình một vị trượng phu, thì dù mang thân nữ hay thân nam nó không quan trọng, cái quan trọng là cái khí phách của mình, cái thần khí của mình. Có những vị nữ yếu nhưng mà cái khí phách của họ rất là mạnh. Cho nên quý vị đừng có gọi là buồn tại sao mình sinh ra thân nữ này mà cứ mình hoài. Nhưng mà nếu trong cái thân thể mình là phụ nữ mà bệnh thì mình phải vươn lên, mình hãy tỏa ra cái nụ cười và nhìn ai cũng hoan hỉ vui vẻ, thì đó là trượng phu. Một vị quân tử là không bao giờ ghét bỏ ai. Người nào mà muốn thương, mình không có ganh tị, mình không có hơn thua. Ai làm được gì mình khen, ai không làm được gì thì mình nâng đỡ, thì đó là trượng phu. Chứ không phải trượng phu là chỉ có nam giới không, mình có thể làm trượng phu được. So if you feel like you're born in this female body and you ask yourself, why am I weak and not in good health? Well, you could change that. You could change yourself as a hero, as a strong person. Trượng phu means hero. As a strong person. By how you offer your smile, you offer your help to others who in need. When someone needs your help, you're there for the person. You're there for them. When someone who accomplished in their life, who are very successful, you praise, you applaud them. And if you can do that, even you are in this female form, you are truly a hero of yourself and to others. So it's all in this perspective, all this thinking, knowledge or understanding. Tất cả đều từ cái suy nghĩ mình, từ cách sống của mình, thưa quý vị. Chứ đừng bao giờ hạn chế cái sự phân biệt qua cái hình thức,
và qua cái sống của một người nào. So don't limit your thinking, your understanding when judging someone just by their forms, their backgrounds, and their understanding. Như vậy, giới thứ nhất để mà có cái sự phước báo, phước lành, thì giới thứ nhất thì mình phải tránh gì? Tránh không sát sanh. So the first precept to avoid in such way that you can have fortune and prosperity is not to kill. Refrain from killing. Sát sanh đây cái để chúng ta hiểu, mình không đi sâu. Mình làm tổn thương một chúng sanh nào, dù con kiến, trong cái sự vô tình, thì đó là sát sanh. Và đối với mạng người, dù vô tình hay không vô tình, mình cũng tạo cái sát sanh đó. Chỉ có loại nhỏ thì mình vô tình thì cái sát sanh đó nó nhẹ hơn, là bởi vì mình không có thấy. Và hoặc là trong gia đình mình có những kiến gián mà nếu mình không có phủi đi, hay đôi lúc cũng phải cần dùng thuốc ấy, thì mình cũng phải cần làm. Nhưng mình làm như thế nào để ý giảm cái sát sanh đó mà có cái sự lòng từ bi khi mà cho những cái loại nhỏ kiến gián này đi ra khỏi nhà, hoặc là phải cần đến diệt trừ nó. So the first precept is refrain from killing. Killing in any form is wrong, whether intentionally or intentionally. Killing a person, intentionally or intentionally, that's completely killing, and that is wrong. That's evil action. But to little beings like insects, worm, mosquito, for example, if you intentionally kill it, then you are breaking this precept. But if you unintentionally, which means sometimes we walk, we can avoid stepping on ants. Sometimes our house have mosquito cockroaches, we have to clean it and sweep it away, or we have to use chemicals, pesticide, to extinguish or to kill it. But if we intentionally want to kill it, then that will bring this precept. So there is a practice how we can remove this insect to avoid from harming and destroying our love or compassion. There's a practice how we can do this. Thì cái thực tập như thế nào đối với những loại chúng sanh nhỏ là khi quý vị mà muốn diệt trừ những con sâu, bọ, kiến, gián, vân vân, thì trước khi quý vị làm, quý vị phải xin phép nó. Quý vị không có thể sốt sàng và cứ đem muốn thấy ổ kiến đó lấy cái thuốc xịt, hoặc là thấy kiến là lấy cái thuốc xịt kiến để cho nó chết. Không, quý vị phải xin phép nó đàng hoàng. Thưa các gia đình kiến, hôm nay chị xin phép cầu nguyện đọc chú Đại Bi, đọc chú Vãng Sanh, đọc chú Cát Tường. Xin phép quý vị hãy rời đi chỗ khác, nếu không thì trong vòng 3 tuần tới, tối thiểu mình cho 3 tuần. 3 tuần tới thì chị sẽ dùng thuốc để xịt các bác, chúng ta bác hoan hỷ cho. Mình phải nói như vậy. Và cái điều này thưa quý vị, khi mà chúng tôi chia sẻ các Phật tử người Mỹ
trong cái pháp đàn họ về thực tập và họ thành công. 3 tuần sau không có chuyện, không có dáng để mà sát sanh. Mấy vị biết và tin cái âm thanh ngôn ngữ từ bi của mình mà phát xuất ra cầu nguyện những cơn loại kiến đó cũng là chúng sanh. Thì Đức Phật nói tất cả chúng sanh đều có Phật tánh, thì mình nói các vị sẽ đi. So what is the practice how we can remove or kill insects when we need to, because if we don't, it will bite and harm our health. Before we use chemical pesticide to destroy or to kill the insects, we have to ask permission. Dear cockroaches family, or dear ants family, in 3 weeks, I will use chemical to distinguish your family. And I don't want to do that. So please leave before 3 weeks come. Then you begin to chant compassion mantra if you know. Or any, or there's called liberation mantra. There's also auspices mantra, a vicious mantra. And if you cannot chant the mantra, go YouTube, Google it. Let someone chant for you. Or if the Dhamma master is there, invite him to come and chant. Then you can use the chemical to destroy it. Now this is not just solely faith and belief in the practice, but this is the act of compassion and love. When we speak with compassion and love, all beings can hear our voice and understand our message. Because love and understanding is a universal language. And the Buddha also said, all sentient beings have what? A Buddha nature. So if we speak kind, compassion, and love, they can understand. And this had happened. When we had a retreat at our monastery, and I always share a practice like this. A practice of avoiding killing. And Westerner friends practice it. And by the time 3 weeks there is no mice in his house, or ants or cockroaches, he doesn't have to do the action of killing. How do you explain that? Is it because of his love, his compassion, that await the ants and the mice? Cho nên quý vị phải làm điều đó ở tu viện. Chứ quý thầy, quý sư đều phải thực tập như vậy. Trước khi cắt cây, trước khi mà làm những cái hành động đó đều cầu nguyện hết. Và đến lúc cầu nguyện xong không đi thì quý thầy, quý sư cũng chẳng muốn làm luôn. Nhưng mà điều đó ở con nó mãi nhiều lắm. Có những cậu em thì được đi hành mà cầu năm 2012 cho đến bây giờ năm 2021 mà cũng vẫn còn nhiều việc không làm gì. Mình chỉ sợ là có người giận lên sẽ bị thương rồi phiền nữa. Nhưng mà mình thấy hình như mình quán chiếu mình thấy ai đi ngang qua đó thì cuối cùng mình không cần làm. Và cuối cùng các bạn cũng đi đâu rồi đi đâu luôn không thấy nó ở luôn. You know, for a monastic, we practice very clearly on this mindfulness verse. Before we cut the tree, before we do some cleaning, and we know that we cannot avoid killing insects, we have to pray through our chanting first. And for myself, sometimes I told the ants to leave because I'm afraid that someone might step on it.
and get hurt and stick by the ends. But in 2012, I've been praying until now. It's still there because I feel like only walking around that end now, so I don't have to do that action. But they left anyway. Đó là giới thứ nhất. Thì khi mình giữ cái giới này, Đức Phật nói là mình sẽ có sức khỏe mạnh. Quý vị sẽ thấy. So this is the first precept. If you try to avoid from harming life, you have good health. Mình sẽ không đi sâu với đưa ra ví dụ cho mình thực tập. So I'm not going to detail the next 4 precepts. I will introduce and so that you can see it and review together. Cái giới thứ hai là không trộm cắp, không lấy của, không cho người ta, không cho thì không lấy. Ngay cả quý vị tới chùa nha, và thấy cái chút ngon gì nè, không biết mình lấy một cái thầy chị có cho không, có sao không? Thì tới hái người ta như vậy là Đức Phật nói vừa cọng cỏ hay cái kia người ta không cho lấy, không được, chưa có phép là không được lấy. Cọng cỏ là có nghĩa lý kim mà cũng kim thì có kim nghèo cái nghèo cái kia ở chùa Hoa Nghiêm thì đi cái kim rớt xuống, rồi mình được đem cơ sở vì nào đi lên chắc là giảm lên chân là bị thương mà cũng không được lấy. So second precept is not to steal. So you not avoid from taking anything that is not given permission of. The Buddha said, even a blade of grass, a nail or needles, to take without permission is called stealing. So, for example, we walk in here, we saw this little tangerine, mini tangerines, and it's really good. I have been looking at it for a while to try it. Now, if you took it without asking the Dhamma master here, then that calls stealing. So you might want to ask the Dhamma masters here, can I have one? Giới thứ ba là gì? Không tà dâm. The third precept is not to sexual misconduct. Như vậy là mình sống luôn hạnh phúc và tán thán cái hạnh phúc của người khác, không làm cái đổ vỡ cái hạnh phúc. Không, nếu mình chỉ nói dưới cái hình thức chỉ có vợ chồng không thôi, thì các em ở đây thì sẽ không thấy rõ cái câu đó. Bây giờ con không có gia đình thì con có thể là ăn ở người này người kia cũng được vậy, phải không? Đâu phải gia đình, cho nên mình phải mở rộng ra. Thì thường là thầy Giác hay nói Đức Phật nói cho chúng ta đều có những cái hạt mani ngọc quý, mà nếu mà các con các em mà phung phí những hạt quý đó và thì may sau này cũng có con đó, thì những hạt quý không còn nữa. So the third precept is not to sexual misconduct. We know that be faithful to our spouse or partner. But what if the young ones or young friends who are not married? How do we explain that? I usually share with them that in each of us, boy and girl, man and woman, have this mana jewel, a very precious jewel. And that jewel is passed down to your children. And if you waste that jewel on the wrong person or wrong people, and when you are ready to want to have children, then that jewel no longer there for you to pass on to your children. So you have to protect this body and this mind, not just for yourself, but for your ancestor and the future generation. Mình giữ cái thân này cho mình, thưa các em, và mình nói các em,
không phải cho bản thân mình mà cho ông bà tổ tiên và cho thế hệ sau này. Giới thứ tư là gì thưa quý vị? Không nói dối, nhưng mà Đức Phật nói là có 4 cách nói dối. Không nói sự thật, nói lời hai lưỡi, không du nịnh và không ác khẩu. The fourth precept is not to lie. There are 4 ways of lying. 1 is not telling the truth. 2 is double tongue speech. 3 is manipulative speech. And 4, using harsh, abusive, cursed language. Thì nếu mình thực tập cái này giới này là mình thấy rõ là mình sẽ có những sự tôn kính ta mến mình, và mình không cái hao làm tổn thương cái khí của mình. And we clearly see we practice the 4 precepts, we earn respect from others because of our loving speech, kind word. But we also not damage our chi energies or compassion energies. In other words. Và giới thứ 5 là gì thưa quý vị? Không uống rượu. Không những không uống rượu, ngày nay đó thì có gì mạng ảnh xã hội đó cũng ghiền lắm thưa quý vị. Phim ảnh, báo chí, mấy thứ mà làm cho mình nghiền mà quên đi cái sự sống, nếp sống hàng ngày của mình, quên đi gia đình, có mặt cho gia đình mình, có con của mình, thì mình đã cũng vào cái nghiện ngập này. So the 5th precept is not to use alcohol and drugs. But now that we live in this 21st century, a very advanced country, it's not just alcohol and drugs that we are addicted to, but there are a lot of things that we're addicted nowadays. This has become a consuming culture. We are addicted to what? Social media, Facebook, films, magazine conversation. The Buddha will not, are not trying to avoid you to involve in these, but you are consuming in such a way that you are not losing your consciousness. You're not losing your connection with your family, with your loved ones, and with your daily life activity. So if you using drugs, alcohol, magazine, social media, Facebook, but you lose the connection in the present moment, you are not present for your family, you are not there for them, then you're breaking this precept, you are addicted to these toxic items. Và để mà như cái câu Phước Đức mà Đức Phật dạy, tránh không làm điều ác, không say sưa gì ngập, tinh cần làm việc lành là phước đức lớn nhất. Tinh cần làm việc lành, thứ nhất không sát sanh thì mình học hành bố thí cúng dường. Bố thí cúng dường có nhiều ba cách: tài, pháp và vô ý. Có những vật gì, có những cái lao sự gì, có những chuyện gì mình chia sẻ thì cứ chia sẻ. Có những lời hay ý đẹp, học được Phật pháp nơi quý thầy quý sư cứ chia sẻ là pháp. Ai buồn, ai đau khổ mình phải an ủi, đó là ba vô ý. So to avoid this and to do wholesome deeds, the first precept not to kill is to protect, to practice giving, sharing. There's 3 ways of giving: giving materials, giving dharma, giving non-peer. If you have money, you have time,
put out labor to help, materials, give if those in need. If you learn wonderful Dharma words from Sutra, from the Dharma Master, share with your friends. That's giving Dharma. If you see someone who is fear, worry, anxiety, panic, come and help them free from that fear. Take your time, talk, have a conversation, help them to free from that fear. That's giving. Làm việc lành như vậy thưa quý vị là giới thứ hai, không được trộm cắp, phải không? Và giới thứ mình không sát sanh thì mình cứ mà bảo hộ bằng sống như mình nói lúc đầu. The first precept I meant is not to kill, then to do the practice of protecting life. Và giới thứ ba thì không tài nhân thì bảo hộ cái hạnh phúc gia đình của mình, bảo hộ hạnh phúc người khác. The third precept is not to sexually misconduct, protect the happiness of your family, protect the happiness of others. Giới thứ tư là không nói dối. Thì khi nào mình tập lời nói ái ngữ và lắng nghe. Muốn nói ái ngữ thì mình phải lắng nghe. Người mà không biết lắng nghe, thưa quý vị, sẽ không bao giờ có cái ái ngữ được. Bởi vì mình không biết người kia muốn cái gì, và mình chỉ nói theo cái cảm nghĩ của mình, và cảm nghĩ của mình thì chỉ là những cái riêng mình thôi, giới hạn lắm. Cho nên tập thứ tư, giới thứ tư là để làm việc lành, tập lắng nghe và nói ái ngữ. So four precepts: to do good things, practice good action, is not to lie, it means practice deep listening and loving speech. If you want to practice loving speech, compassionate speech, you have to learn to listen. If you cannot listen, if you don't have capacity to listen, you cannot provide love and understanding to others. What you speak, what you say is your own selfishness, your own understanding, your own point of view, not others. So you have to listen to what others want to say, want to share. Giới thứ năm là không say sưa rượu chè cờ bạc, vân vân. Thì mình phải thực tập gì? Dưỡng sinh, biết ngủ nghỉ đúng giờ giấc, phải có thể thao, và quan trọng là hoan hỷ, hạnh buông xả. Ai nói cái gì không hay, xả liền. Ai gì không vui, xả liền. Mình mơ từ cái gì không được, xả liền, cứ xả. Mấy vị biết cái xả nó quan trọng lắm đó. Cái xả, cái tiên là cái xả, nghe cái chữ xả mình nghe quen. Nhưng mà thật sự á, thưa quý vị, đi trên highway mà quý vị rất là cần muốn xả không được thì nó đâu lớn cỡ nào. Không biết quý vị đây đã từng có kinh nghiệm đó không? Chứ thầy đã cũng có nhiều lần. Và khi mình xả rồi đã xin lỗi quý vị, khi mình hạnh phúc lắm vô cùng. Cho nên mình cũng nghĩ vậy, nếu có những điều gì mà không hay mà mình ôm trong lòng hoài thì mình đã giết bao nhiêu tế bào trong người mình, tội nghiệp lắm thưa quý vị. Các em ở trong mình nói là sao chị cứ buồn hoài, sao anh cứ buồn hoài thì anh cứ xả đi, là chúng ta sẽ hạnh phúc cùng nhau. Các em nếu như nói thì nói vậy là nếu tại vì mình không chịu lắng nghe thì cơ thể mình sẽ nói như vậy cho mình nghe. So the fifth precept is not to use alcohol or drugs or intoxicating items. It is to use wholesome, healthy diet for the body and mind. So you need to learn to consume healthy items. That's include food, exercise daily. Make sure that you sleep and waking up to the same time. Very healthy for your mind body. Release, more important thing, if
You are not happy. If someone says something that you upset you, release that. Let it go. Xả. If the word xả in academia it's very deep, but let's just understand xả here as just letting go. Let go all ideas. Because academia means non-discriminating mind, which means there is no speculation, but there is no view speculation. There is like and dislike. And so, if you don't want to analyze and be so analytical and to think about every little detail, what people say about you, what people think about you, wise words doesn't come you, you're going to harm this health and your body and mind. So what you do to be happy, to content in the present moment, let it go. Release it. Release whatever people who say that not make you happy. Let it go. Release that. Because if you don't, you are harming your own health. And all this body cell will speak to you. Sister, why are you always upset? I'm hurting you. Can you hear me? Your body will tell you that all the time, but we never pay attention. Because we always protect our mind outside, never looking within. Looking within so that you understand what your body, what your mind is want you to do, so that you will be happy and enjoy life. Như vậy thì thưa quý Phật tử, mình làm điều đó thì mình thấy rất là rõ ràng, đúng không? Có đúng không? So dear friends, we are very clearly seeing that if you practice this word, fortune and prosperity comes to our life, right? So there is no suspicion or just solely belief in the Buddha teaching, but there is truly a practical in our practice in our life. These are very practical, and these are what we need to practice to be more content, to be happy, and to be fortunate and prosperity in our life. Thì thưa đại chúng, nếu mà cái kệ này mà nó hơi dài không nhớ thì mình chỉ nhớ lời Phật dạy: tránh làm đồ ác nên làm việc lành, giữ tâm ý trong thanh tịnh. Đó là lời Phật dạy. Phật tử con chia lời thoại lời mũi về thực tập trong đời sống của vi sư. Đây là lần đầu tiên vi sư đến với đạo tràng của chúng ta, cũng là một cái duyên lành cho Phật tử Giác Lâm cái bồ đề cái tình bồ đề biến thuộc là biến thuộc giác ngộ. Hy vọng rằng trong tương lai vi sư có thể có cái cơ hội để tới Giác Lâm chúng ta chia sẻ nhiều cái bài học thoại hơn. Và ở cái hồi đó thì Phật tử Giác Lâm xin được phép về Florida để thăm tu viện của ni sư.